Xin chào các khán giả thân yêu của thế giới hôm nay. Con người luôn thích cạnh tranh vì đó là bản chất không thể chối cãi, đúng không nào? Và cũng từ đó, họ tạo ra những cuộc thi đặc sắc đến khó tin, vừa không kém về độ khó, vừa làm cho bạn có thể cười nghiêng ngã, và một vài trong số chúng có thể hơi nguy hiểm đối với những người tham gia. Các bạn có nghe nói đến cuộc thi tát chưa? Hay thay vì chạy xe trên đường đua thì có một cuộc thi gọi là chạy xe qua cầu khỉ, thậm chí là môn bóng đá lửa, nghe rất hấp dẫn đúng không nào? Và trong video hôm nay, chúng tôi sẽ giới thiệu với các bạn 9 cuộc thi giống như vừa nêu và đảm bảo sau khi xem xong thì bạn sẽ phải công nhận rằng con người chúng ta có thể thi đua với nhau trên mọi phương diện, mọi lúc, mọi nơi và bằng mọi cách điên rồ nhất. 9 cuộc thi khó nhất trên thế giới, Việt Nam cũng có. 9. Cuộc thi tát quốc tế. Nghe tên thôi là đã thấy đau rồi, và điều này là chắc chắn nhé các bạn. Ở Nga có một cuộc thi có tên Giải vô địch tát toàn quốc, được tổ chức tại thủ đô Moscow. Nếu chứng kiến cuộc thi này, chắc các bạn sẽ không khỏi rùng mình và cảm thấy đau đớn. Cuộc thi này thu hút các vận động viên với thân hình vạm vỡ tham gia. Phần lớn những người này đều tập thể hình hoặc cử tạ thường xuyên. Các vận động viên đủ điều kiện sức khỏe để tham gia sẽ thi đấu theo cặp, dùng bàn tay tát vào mặt nhau theo lượt cho đến khi đối thủ tuyên bố đầu hàng. Cuộc thi tát cũng được nhiều nước tổ chức như Mỹ, Hungary, Peru, và cuộc thi này đã đưa nghệ thuật tát lên một tầm cao mới, khi người chơi phải nhắm cho đòn sao cho chính xác và đủ mạnh để knock out đối phương chỉ sau một cú trời giáng. Ngoài việc trông có vẻ khá kỳ lạ, cuộc thi này còn đem lại đến những mối hậu họa khôn lường. Nghiên cứu đã chỉ ra, người chơi trò chơi này không chỉ dừng lại ở việc hoa mắt chóng mặt, mà còn có thể đối mặt với nguy cơ chấn thương sọ não, thoái hóa thần kinh. Một cuộc thi vừa gây đau đớn, giải thưởng lại chẳng mấy hấp dẫn. Vì sao lại thu hút hàng ngàn lượt người tham gia mỗi năm? Đúng là thật sự rất khó hiểu. 8. Bóng đá lửa học sinh, Indonesia. Các siêu sao bóng đá hàng đầu thế giới ở các kinh đô bóng đá như Anh, Tây Ban Nha luôn tự hào bởi chất lửa họ tạo ra ở những trận cầu đầy hấp dẫn khiến cả thế giới nghiêng ngã. Tuy nhiên, nếu được chứng kiến những trận bóng nghiệp dư ở Đông Java, Indonesia, hẳn họ sẽ thấy chất lửa trừu tượng của họ không ăn nhầm gì so với những trái bóng bốc lửa ở nơi đây. Những trận cầu này cực kỳ đặc biệt. Nó chỉ kéo dài 1 giờ, nhưng đó thực sự là 60 phút nóng bỏng tới từng giây, bởi trái bóng được làm từ trái dừa, có châm lửa cháy bừng bừng. Nếu là bạn có can đảm đặt chân đá. Thế nhưng các cầu thủ nghiệp dư ở đây vẫn rất hăng say thi đấu, bởi họ đã được chuẩn bị trước kỹ càng với chế độ luyện tập hoàn toàn trái ngược với các cầu thủ chuyên nghiệp. Họ phải ăn chay, học chiến thuật và học cả cách chế ngự lửa. Khi các cầu thủ đã sẵn sàng, 60 phút cam go bắt đầu. Mỗi bên sẽ có 5 cầu thủ. Họ sẽ phải chơi bằng chân trần và trái bóng được châm lửa. Thường mỗi trận đấu kiểu này cần khoảng 4 trái dưa lửa. Những trận đấu bốc lửa nói trên rất phổ biến ở nhiều trường học ở Đông Java. Mục đích của các trận đấu nảy lửa này nhằm tăng cường sự dẻo dai về cả tinh thần và thể lực cho các cầu thủ trẻ tuổi. Quả là một phong tục rất thú vị, nhưng cũng không kém phần nguy hiểm đúng không nào? 7. Chạy xe đạp qua cầu khỉ. Nghe nói đến cuộc thi này, bạn nghĩ ngay đến quốc gia nào? Chắc chắn là đất nước Việt Nam của chúng ta rồi. Và đặc biệt hình ảnh những cây cầu khỉ chắc sẽ làm bạn nghĩ đến các khu du lịch miền Tây. Thế các bạn đã đi được những đâu của miền Tây? Và các bạn đã từng tham gia cuộc thi chạy xe đạp qua cầu khỉ? Nếu bạn đã từng đến các khu du lịch sinh thái ở các tỉnh Tiền Giang, Bến Tre, Cần Thơ, Hậu Giang v.v, các bạn sẽ không lạ gì với trò chơi này. Thậm chí vào năm 2016, Đoàn Thanh niên Cộng sản phường Nghi Hương, thị xã Cửa Lò, Nghệ An đã tổ chức cuộc thi đi xe đạp qua cầu khỉ cho các bạn đoàn viên thanh niên tham gia. Cuộc thi đã gây ra một cơn sốt mạng xã hội lúc bấy giờ. Đây là một thách thức không hề nhỏ, vì bạn phải thật khéo léo và giữ được thăng bằng để có thể chạy trên một con đường nhỏ xíu qua được bên kia mương. Nếu không thì chắc các bạn sẽ biết kết quả thế nào rồi đấy. Người thắng cuộc là người sẽ phải chạy xe đạp vượt qua chiếc cầu để sang bờ bên kia mà không bị ngã. Không ít người đã lao thẳng xuống dòng kênh dưới cầu, còn những người đến xem cổ vũ thì cười đau cả ruột với màn đi thi xe đạp qua cầu khỉ của những tay lái cừ khôi. 6. Cuộc thi cử đà điểu. Trong thế giới thể thao liên quan đến cử động vật, đua ngựa được xem là số 1. Tuy nhiên, nếu nói nét độc đáo và kỹ năng của vận động viên, đua ngựa có lẽ chưa thể vượt qua được cuộc đua chim đà điểu. Không biết các bạn nào đã từng xem hoặc từng tham gia chưa nhỉ? Thật ra, trường đua đà điểu cũng tương tự như đua ngựa và vận động viên phải trải qua quá trình tập luyện, ngồi trên lưng chim để phi. Mỗi vòng đua thường có đến 5 đến 7 chú chim xuất phát mỗi lượt và độ dài đường đua giống như ở đua ngựa. Con nào về đích đầu tiên sẽ giành chiến thắng. Nhưng với tính cách nắng mưa thất thường của đà điểu, các cuộc đua luôn tạo nên những tràng cười bể bụng thì các thân chủ bị hất văng xuống đất. Ngoài ra, đà điểu có vận tốc chạy lên tới 70 km/h, nên việc điều khiển một chú đà điểu không hề đơn giản đâu nhé. Bạn phải có kỹ năng siêu đẳng để giữ thăng bằng trên lưng chim và đọc chiêu, sự khéo léo trong việc thuần phục đà điểu. Nếu không, bạn có thể bị đà điểu hất ngã và dẫm lên người. Dù phụ kiện đều tương tự như đua ngựa, nhưng đua đà điểu luôn thu hút và tạo hào hứng, vui nhộn cho khán giả nhờ sự kỳ lạ và độ khó của nó.
5. Vật chân. Rất lạ lẫm phải không nào? Thậm chí có thể nhiều bạn còn nghi ngờ về tính chân thực của nó. Chúng ta đều biết vật tay là chuyện thường ngày, nhưng nếu muốn vật chân, bạn phải đến làng Fanny Bentley, một ngôi làng nhỏ ở miền Bắc nước Anh mới có thể biết được cuộc thi thú vị này. Môn thể thao vật ngón chân ra đời vào năm 1976 tại một quán rượu ở thị trấn Weston, hạt Derbyshire. Kể từ những năm 1990, môn thể thao độc đáo này mới bắt đầu sau đó được tổ chức thi đấu hàng năm. Sự kỳ lạ của môn thể thao này bắt đầu ngay khi khâu chuẩn bị của nó. Trước khi các đối thủ vào trận đấu, họ phải trải qua một cuộc kiểm tra vệ sinh ngón chân rất nghiêm ngặt. Một hiệp thi đấu giữa vật ngón chân và vật tay không khác nhau là mấy. Sự khác biệt duy nhất là các đồ vật phải thể hiện sức mạnh của mình thông qua ngón chân cái. Mỗi hiệp đấu gồm có 2 đồ vật, họ sẽ phải đấu qua 3 hiệp để chọn ra người thắng cuộc. Mặc dù chỉ là thử sức mạnh của những ngón chân cái, nhưng môn thể thao kỳ lạ này cũng đòi hỏi sự tập trung, sức bền và sự cân bằng. Đồng thời, rất có thể người chơi sẽ phải chịu đựng những chấn thương đau đớn như những môn thể thao khác. 4. Cầu lắc. Nói đến những cuộc thi khó nhất trên thế giới thì không thể không kể đến cái tên cầu lắc. Xuất phát từ khu du lịch cánh đồng hoa Supin thuộc Nhữ Châu, tỉnh Hà Nam, Trung Quốc. Tuy nhiên hiện tại các bạn cũng có thể thử sức trò cầu lắc này ở Việt Nam, được thiết kế tương tự tại một khu du lịch sinh thái ở tỉnh Bến Tre. Người tham gia cuộc thi sẽ chia làm 2 đội với số lượng người tùy ý, trong đó mỗi bên phải vừa đứng thăng bằng trên cầu gỗ, vừa cố gắng rung lắc thật mạnh để càng nhiều thành viên bên đối thủ rơi xuống nước càng tốt. Đội thắng cuộc sẽ là bên còn nhiều thành viên trụ vững trên cầu lâu nhất. Trò cầu lắc đang rất được giới trẻ yêu thích, dù luôn xác định có thể bị rơi xuống nước và ướt sũng. Nhưng đổi lại, bạn sẽ có được nhiều phút giây vui vẻ, không chỉ thách thức người chơi, khán giả đứng xem xung quanh cũng được những trận cười sảng khoái. Không biết có bạn nào đã chơi trò này chưa nhỉ? 3. Bắn hạt đậu. Chúng ta có rất nhiều cuộc thi về bắn súng, bắn cung tên, thế nhưng các bạn đã nghe nói đến cuộc thi bắn hạt đậu chưa? Với nhiều bạn có lẽ đây là lần đầu tiên được biết đến cuộc thi này. Vậy nó tổ chức ở đâu và thi đấu như thế nào? Chúng ta hãy cùng tìm hiểu ngay bây giờ nhé! Cuộc thi bắn đậu Hà Lan đầu tiên trên thế giới được tổ chức vào năm 1971 tại ngôi làng nhỏ Wickham ở hạt Cambridgeshire nhằm quyên góp quỹ để bảo dưỡng trụ sở chính của làng. Kể từ đó, cuộc thi này ngày càng nổi tiếng và trở thành một sự kiện thường niên. Và có rất nhiều những tay bắn súng bành miệng luôn háo hức chờ đợi cuộc thi bắn đậu Hà Lan này. Tuy chỉ với những hạt đậu nhỏ bé, nhưng các bạn đừng nghĩ nó là đơn giản nhé. Theo thể lệ cuộc thi, với ống thổi dài 30,5 cm do chính các vận động viên tự tạo ra. Nếu bạn là thí sinh, bạn phải đứng bắn cách tấm bia được quét vừa ước 3,7 m. Chỉ những hạt đậu được bắn trúng tấm bia mới được tính điểm. Tựa như thi bắn súng hay bắn cung, hạt đậu càng gần tâm thì điểm số càng cao. Chính vì thế mà trong cuộc thi này, độ chính xác mang tính quyết định cho bạn là người thắng cuộc hay không. 2. Spartan Death Race. Death Race, hay còn gọi là cuộc đua tử thần, được tổ chức ở Mỹ, là một cuộc thi khiến những người tham dự phải hao tổn hết tất cả sức lực, vận dụng tất cả kỹ năng sinh tồn để có thể vượt qua. Và nếu có thể vượt qua được hết tất cả các thử thách cuộc thi, thì chắc bạn cũng phải rơi không ít mồ hôi và máu theo đúng nghĩa. Nghe rất rùng rợn đúng không? Các chướng ngại vật của cuộc đua tử thần được giữ bí mật đến phút chót. Bạn không thể biết trước điều gì sẽ xảy ra, và điều bạn cần làm là cố gắng vượt qua khi nó ập đến. Death Race có thể kéo dài hơn 70 tiếng, trong đó người chơi phải chặt gỗ nhiều giờ hay đi bộ vác túi đá. Một số còn phải thực hiện thử thách trí nhớ sau khi leo dốc, vượt rào gai thép và nhảy xuống một bể nước lạnh, và có thể nhiều hơn thế nữa. Có đến 90% thí sinh đều phải bỏ cuộc trước những thử thách không dành cho người yếu đuối. Thế nhưng, tuy rất khó nhanh, nhưng cuộc đua tử thần lại cực kỳ hấp dẫn bởi có tính thử thách cao, phù hợp với những người ưa mạo hiểm, thích thử thách giới hạn của bản thân. 1. Bamboo Drifting. Bamboo Drifting có thể gọi là chèo thăng tre đơn trên sông. Khi nhìn vào những hình ảnh này, chúng tôi khẳng định với các bạn đây không phải là cảnh quay trong các bộ phim hành động võ thuật hay cổ trang nào đâu nhé. Đây là một môn thể thao rất đặc biệt có tên gọi là chèo thăng tre đơn trên sông. Các bạn hoàn toàn có thể tưởng tượng ra được, việc giữ thăng bằng trên một thăng tre đặt trên mặt đất đã khó, chưa nói đến việc đứng trên thăng tre để thả xuống nước. Đây là những kỹ thuật có từ hơn 600 năm trước, được người dân ở Phúc Kiến, Trung Quốc lưu giữ cho đến ngày nay. Trước đây, người dân ở các khu vực này thường dùng thăng tre đơn để vận chuyển gỗ trên sông. Không chỉ trở thành môn thể thao thi đấu cho các kỳ đại hội các môn thể thao truyền thống dân tộc thiểu số Trung Quốc, chèo thăng tre đơn trên sông còn được cải biên và được phát triển thêm các điệu múa nhằm phục vụ cho các hoạt động du lịch ở nơi đây. Không thuộc bất kỳ môn phái võ thuật nào, cũng chẳng phải võ công tuyệt đỉnh gì, nhưng kỹ nghệ đi trên mặt nước chỉ bằng 2 thăng tre của những người dân ở Phúc Kiến, Trung Quốc khiến các du khách phải trầm trồ thán phục. Còn bạn nghĩ sao về môn thể thao này? Cảm ơn các bạn đã xem video. Bạn thấy sao về nội dung hôm nay? Cuộc thi nào làm bạn ấn tượng nhất? Và bạn đã từng tham gia cuộc thi nào thì hãy chia sẻ trải nghiệm của bạn với mọi người trong phần bình luận nhé. Hãy like và share video nếu bạn thích nội dung hôm nay. Và nhớ nhấn nút theo dõi kênh để là người đầu tiên được xem các video mới nhất của Thế giới hôm nay. Xin
chào và hẹn gặp lại!